Con có không ạ? Anh có mấy ngàn một chục. Ủa em con đâu? Con ơi vô vào bàn bây giờ. Con đi về mẹ mẹ. Thanh Thảo xin kính chào quý vị khán giả đang đến với chương trình Con đã lớn khôn. Chương trình hân hạnh nhận được sự tài trợ bởi nhãn hàng bột giặt Attack số 1 Nhật Bản. Và trước khi chúng ta bắt đầu hành trình ngày hôm nay, cho phép Thảo được giới thiệu những vị khách mời đang cùng có mặt tại phim trường. Đầu tiên đó chính là diễn viên Lê Bella. Và thêm những vị khách mời nữa cũng khá là đặc biệt, đó chính là hai nhân vật chính của chương trình ngày hôm nay cùng với bố mẹ của các bé. Và ngày hôm nay, hành trình của chúng ta được dự đoán là hành trình của hai siêu quậy tí hon. Chúng ta hãy cùng làm quen với hai nhân vật chính ngày hôm nay. Xin mời! Majestic Sài Gòn là một trong những khách sạn lâu đời nhất tại thành phố Hồ Chí Minh. Tòa nhà cổ kính này đã cùng người dân thành phố trải qua rất nhiều thăng trầm của lịch sử. Và ngày hôm nay, cũng tại chính nơi đây, chuyến hành trình lớn khôn đầu đời của hai bạn nhỏ sẽ được bắt đầu. Đây là Bon, chàng trai láu lỉnh nhưng rất dễ xúc động. Em họ sống cùng nhà với Bon là Yan. Cô gái này tuy ít nói nhưng rất hiểu và biết cách an ủi ông anh mít ướt của mình. Trước chuyến đi của các bạn nhỏ, hãy nghe các mẹ nói gì về hai thiên thần nhỏ của mình. Con em nó rất là hiếu động lắm. Khi mà vô nhà sách là em nghĩ á, rớt đồ là chắc chắn á. Có mẹ bên cạnh mà còn rớt nữa, huống hồ chi đi một mình. Khi bé vô nhà sách hoặc siêu thị á, thì bé rất là hay táy máy đồ vật ở trong đó. Nếu mà la thì một là đứng cái ụt mặt khóc, hai là bắt đầu nhây ra. Con xin lỗi, xong con không tái phạm đâu, rồi chú mà đi khuất là bắt đầu tiếp tục. Bé hay nhắc nhở anh đừng có quậy phá nữa. Bon thường không để ý đến lời nói của em. Nếu như mà khi đi trên đường á, mà gặp người lạ mà kêu cho bé bánh hay cho kẹo hay là dụ bé một cái gì á, rồi bắt đầu con ăn được không? Cho con nha. Rồi bắt đầu là ổng theo thói quen là cứ vậy mà ăn. Nhiều khi bé không có quậy phá bằng anh. Anh Bon thường hay quậy phá hơn em. Em nó để ý, không thấy anh sẽ tìm anh. Bình thường thì ở nhà cũng đã căn dặn đủ thứ á, mà cái lần này là đi một mình á thì em cũng không chắc là bé nhớ hay không. Tại vì cái bản tính là đã ham chơi rồi thì chắc ít nhớ. Mẹ của Bon làm việc tại khách sạn. Hôm nay các bạn nhỏ sẽ chờ mẹ làm xong để cùng đi mua quà sinh nhật cho anh Tâm, anh của Bon. Thế nhưng mẹ lại có việc đột xuất, Bon và Yan phải tự đi một mình thôi. Mắc làm việc, bây giờ hai con tự đi một mình đúng không? Rồi bây giờ số tiền này ai sẽ cầm? Con. Ai cầm? Con. Yen cầm hả? Con quyết định cho em Yen cầm đúng không? Dạ đúng. Rồi bây giờ Yen, tiền này chúng ta để đâu? Để trong cặp. Đúng rồi, giỏi. Khi đi đâu ngoài đường hai đứa phải sao? Không nhau. Mày nắm tay nhau. Có giúp đỡ nhau không? Không. Cái gì không giúp đỡ? Phải giúp đỡ lẫn nhau. Gặp đi đường có nói chuyện với người lạ không? Có. Cái gì nói chuyện với người lạ? Liệu với cách nhận nhiệm vụ này, Bon có đi đến nơi về đến chốn không đây? Rồi bây giờ mua mấy món quà. Mày mua mấy món? Bon mua mấy món? Bon mua mấy món? Một món thôi nghe chưa? Rồi ok, đây. Đường từ khách sạn đến nhà sách chỉ khoảng 300 mét. Xem ra chẳng thể gây khó khăn cho Bon và Yan. Nhưng với cách nhận nhiệm vụ và những dự đoán của các mẹ, hành trình của Bon và Yan có diễn ra suôn sẻ không đây? Thảo thấy cái điều thú vị nhất ở đây không phải là nhiệm vụ có nặng nề hay không, đường đi có xa hay không, mà cái thử thách lớn nhất của các bé đó là cái tính táy máy năng động của mình. Nhưng hôm nay lại vào nhà sách một mình, không có ba mẹ. Tha hồ luôn. Cái điều mà lo lắng nhất, đặc biệt ở đây là còn mua một món quà tặng cho một anh lớn nữa. Cho nên là hai bạn sẽ có cái sự lựa chọn để đưa ra cái quyết định, và không biết là ai sẽ là người quyết định cuối cùng. Chúng ta cùng theo dõi xem như thế nào ạ. Vừa tạm biệt mẹ, Bon đã ngay lập tức... Cái gì nữa? Má con của ông. Có hôn hay có hôn? Lúc mà con về chỗ khách sạn của con không nhận. Một cái ôm thật chặt để tiếp thêm sức mạnh. Giờ thì lên đường thôi nào. Đi nha. Mua gì? Ra sinh nhật của anh. Nhớ nghe chưa? Bảo vệ lẫn nhau nghe chưa? Dạ nhớ Rồi Thế nhưng có cũng chỉ kiểu được anh vài quyến bước luyến chân. Đi lẹ lên thôi, trời nắng hết quà sinh nhật bây giờ. Con có không ạ? Không ạ. Rồi đi. Đi lẹ lên, không thôi tao mua hết quà sinh nhật. Dẫu quyến luyến thì vẫn phải lên đường thôi Bon ơi.
Những lúc như thế này, chỉ có Emen là giúp anh Bon tìm lại được niềm vui. Đúng rồi. Hôm nay em đi chơi bồn bẩm á. Nhớ là đừng có đi qua đây. Ông đi qua đây làm gì tới chỗ Nôn nhà nóng sách chạy rồi. nhanh để về với mẹ, Bon liền bị em nhắc nhở. Đừng rớt tiền. Nên là chạy nhanh quá à, rớt tiền á. Con sắp tới nhà sách rồi đó. Đúng lúc này, một nhân vật lạ mặt xuất hiện. Nếu như mà khi đi trên đường á, mà gặp người lạ mà kêu cho bé bánh hay cho kẹo hay là dụ bé một cái gì á, rồi bắt đầu con ăn được không? Cho con nha. Rồi bắt đầu là ổng theo thói quen là cứ vậy mà ăn. Lời tiên đoán của mẹ có chính xác. Trái với suy đoán, hai bạn nhỏ đã vượt qua thử thách đầu tiên. Được rồi. Đây chính là nút bấm bật đèn tín hiệu dành cho người đi bộ sang đường. Xem ra, Yen và Bon đã quá quen thuộc với con phố đi bộ này rồi. Các bạn nhỏ nhớ nhé, đi sang đường phải luôn đi trên vạch trắng. Tay cũng phải đưa cao để xin đường, giống như Yen và Bon như thế này này. Wow, cái này rất là đáng khen hai bạn nhỏ này. Em đi chuẩn bị cái điện đỏ. Ông. Em đừng có ông. Đi nhanh hơn. Con tới nhà sách rồi đó. Chúng ta đang làm người lớn rồi. Đúng không Bon? Đúng rồi. Đâu sao chúng ta chưa đi một... Trong lúc Emen hân hoan với niềm vui trở thành người lớn, thì anh Bon cũng có tâm sự riêng. Anh nhớ mẹ quá. Trời ơi, em muốn rụng rời luôn. Mắt anh chớp chớp Và nữa sự kìa. xúc động của anh chàng đã lập tức truyền xuống dạ dày. Không. Đừng chạy. Anh muốn ở bây giờ. Còn Emen cũng rất biết cách để anh quên đi nỗi lo lắng. Mua hết đồ sinh nhật rồi bây giờ. Anh nhớ mẹ quá. Nhớ mẹ hả? Nhớ mẹ thì mua đồ tao bị về sách tặng mẹ đâu có sao đâu. Nhanh chóng vượt qua quãng đường 400 mét để đến nhà sách. Thế nhưng lại một thử thách khác được đặt ra cho hai bạn. Mua rồi cho à. Rồi tụi con có tiền không? Đừng cặp ca. Đang trong đọc ghen á. Bây giờ chú nhờ hai con chút nha. Bây giờ chú vào trong chú có công chuyện sửa mấy cái kệ sách một chút. Nước vô con kêu là gửi bên kia giùm chú nha không? Chú vô chút có chừng 5 phút rồi chú ra liền nha. Vậy là hai bạn nhỏ của chúng ta sẽ giúp chú bảo vệ nhắc nhở các vị khách không được mang thức ăn vào nhà sách. Liệu hai bảo vệ bất đắc dĩ này có làm được việc không đây? Có vẻ như công việc này chẳng làm cho Bon và En hào hứng tí nào cả. Và cách để hai bạn nhỏ giết thời gian là... Cho ai lấy hết. Ai mà xin tiền của mình không được cho ai lấy hết đúng không? Đúng không Bon? Tôi ra chưa? Xong phim luôn. Trời. Trước đó đi một xíu không mà quay lại thôi mà. Đúng lúc đó thì một vị khách khả nghi xuất hiện. Em nói đi. Em nói đi, không có được đem thức ăn vào nhà sách. Ăn được đấy được. Ở đứng mà ăn một cách rất nhẫn Cách nhơ. nhắc nhở này không thể phát huy tác dụng rồi. Ăn vô. Đâu em rồi á. Không dám nhắc nhở cô khách, Bon quyết định. Hả? Đi tìm bảo vệ. Rồi xong chưa? Nãy giờ tụi con có làm được cho chú không? Tụi con có... Không. Sao vậy? Em nói rồi. Con nói rồi hả? Và anh chàng Bon còn có một nỗi niềm khác nữa. Con gần te đâu quần rồi á. Rồi vậy con đi vô này. Đi thẳng vào trong cuối nhà luôn. Có nhà vệ sinh trong đó đó. Nhanh chóng đi giải quyết tâm sự thầm kín, anh Bon chẳng kịp dặn dò điều gì với cô em gái nhỏ. Kết quả là... Rồi em đi ra rồi, hai anh em lạc nhau rồi. Ủa em con đâu rồi? Em con đi lên nữa mua đồ đó, không lên đi em. Anh Em bên đây. Cũng
May là em En chưa đi đâu xa. Giờ thì mau mau đi chọn quà cho anh Tâm thôi nào. Em thấy rồi. Mấy ngàn một chục đó. Mấy ngàn một chục vậy? Trời ơi, ông mua hộp vịt lộn hay gì vậy? Khái niệm mua hàng của anh Bon có vẻ khá độc đáo đây. Mấy ngàn một chục rồi. Mình ra tính tiền Bon. Em ơi. 1, 2, 3. Bon đại á. Nhiều 3 số. Bon đi. Về luôn này không? Về luôn này đi. Mai ra tính tiền rồi mai mua đất xe. Không, về luôn này đi cho nó lẹ. Đã chọn xong quà cho anh, nhưng dường như Bon vẫn chưa muốn đi về. Và việc vòng tới vòng lui đã lần nữa gây ra rắc rối cho anh chàng. Trời, cặp này hay bị rớt. Hả? Đâu còn cái này nữa. Anh hai đã có quà, Bon và En cũng phải có phần quà cho mình chứ nhỉ? Mua thêm. Rồi, được rồi. Lúc hoàn thành nhiệm vụ cũng là lúc nhắc lại chuyện Ở cũ. đâu nãy giờ em kiếm anh vậy? Anh đi tè một lát thôi. Không mà, lát rồi anh lên mà. Đúng, em đi ra ngoài rồi. Nhiệm vụ đã hoàn thành một cách nhanh chóng, nhưng liệu mọi chuyện có suôn sẻ với Bon và En không đây? Chú coi camera thấy em bé làm tổ đồ chơi phải không? Em bé lên đây là lên lầu rồi sắp xếp đồ chơi là chú với nhau ra nữa nha. Vậy là hình ảnh cậu bé Bon làm đổ đồ chơi nhưng không sắp xếp lại đã bị chú bảo vệ bắt gặp. Giờ thì phải tự mình đi khắc phục hậu quả thôi Bon ơi. Em đoán thì là bé sẽ như thế nào? Mẹ nói thì cũng có tính hơi nhây nhây. Hơi nhây nhây. Không có chịu làm. Ở nhà thì có thể là quen ba mẹ quá thì có thể nhây nhây. Nhưng mà ra ngoài mà khi mà gặp chú bảo vệ mà thấy tướng tá ăn mặc cũng hơi có vẻ nghiêm khắc thì em nghĩ chắc là bé sẽ làm theo. Mà anh chàng này á, em nhớ đi ra khỏi cửa đã quay trở lại hôn mẹ mấy lần. Có đời nào mà anh trai đi cạnh em gái mà nắm tay bảo anh nhớ mẹ quá. Rồi bây giờ là không có mẹ bên cạnh, anh có làm theo lời chú hay không? Chúng ta theo dõi tiếp ạ. Hai bé luôn. Hồi nãy hai bé lên tập. Cái cặp này làm cho đổ đồ chơi á. Đổ thừa cái cọc. Cái cặp này làm cho đổ đồ chơi. Bé lên lầu sắp đồ chơi là chú cho xuống nha. Đòi hai bé luôn. Để tặng cho anh con. Đồ chơi đã xếp lại lên kệ, thế nhưng Bon còn cẩn thận sắp xếp lại cả kệ sách nữa. Hồi anh làm luôn. Sẵn anh làm luôn, chiều về luôn. Nhưng mà Bon có làm đổ đồ chơi nhiều đến thế đâu nhỉ? Anh thấy cái gì lộn xộn là anh sắp luôn, tại anh sợ bị bắt lần nữa mất công phải không? Xem ra anh chàng này đã sắp xếp lại cả nhà sách luôn rồi. Đâu cái này xếp ở đâu? Trời ơi, ngoan quá vậy. Lấy công chuộc tội mà. Và đây chính là gương mặt hân hoan khi hoàn thành nhiệm vụ. Dễ thương. Trong lúc đó thì em En đã làm quen được một người bạn mới. Anh đi đâu á? Anh mua tiền cho anh Tâm và đi với anh trai. Còn cậu bé Bon cũng đang gặp phải rắc rối mới. Con phải để đúng thứ tự nè, ví dụ nè, để đây. Con phải để cái tựa này thì đúng như chú đó, đúng không? Nè, Thì ra vì cẩn thận mà trước đó anh chàng đã tự sắp xếp lại kệ sách, nhưng vô tình lại làm xáo trộn các loại sách với nhau. Trời, Giờ thì phải anh sắp xếp lành lại quá từ đâu rồi? mà. đúng rồi. Rồi con làm ăn nắp nha chú, tí chú lại kiểm tra con nha. Rồi bây giờ đứng sắp tới chiều luôn cái quầy đó nè. Chưa, còn một cái nữa.
Cái này lộn xộn nhất nè. Mải mê với những quyển sách, anh Bon không còn nhớ gì đến cô em gái của mình. Và kết quả là Trời chào. Cầm đi chơi hả? Rồi, hay quá ta. Xem ra Jen cũng rất là dễ làm quen với người lạ và đi theo người lạ một cách vô cùng là dễ dàng, thì Thảo cũng đang lo cái phần đó. trong lúc đó thì anh Bon cũng đã hoàn thành công việc rồi. Rồi, con để lên cái chỗ thôi. Rồi, đúng rồi. Ồ, ngăn nắp rồi nè. Rồi, đúng rồi. Giỏi quá. Nè, lần sau con vô nhà sách đó là con phải đi đúng hàng, đúng lối nha. Không có làm đổ sách của chú nữa nha. Nha. Rồi. Thế nhưng em En thì cũng đã không còn ở chỗ cũ Ủa nữa. em con đâu? Và thế là người thì bồi hồi lo lắng, người thì đang thong thả dạo chơi. Và thành quả của nhiếp ảnh gia En là đây. Trong lúc đó thì anh Bon cũng đang lo lắng tội đến anh phát quá khóc à. rồi. Ông nói em con đâu hả? Con ngồi con chờ đi, em chắc gì đâu chơi lát. Trời thương quá à. Trời Bon ơi, thương quá. Ảnh lo thiệt á, tội ảnh chứ bộ. Lúc này là biết sao không? Nhớ mẹ. Mải dạo chơi, cuối cùng thì cô nàng En cũng nhớ đến ông anh tội nghiệp của mình. Cô dắt con qua bên đây nè. Anh con ra rồi. Chưa mà. Hai con qua bên đó đợi. Chút xíu nữa tấm hình nữa đi, qua bên đó đợi con té. Đối với mẹ, khi mà mẹ xem cái cảnh Jen đi với người lạ một cách dễ dàng như vậy thì có cảm thấy lo không à? Ở nhà thì cũng dặn bé nhiều là không được đi với người lạ, nhưng mà bây giờ thấy nhìn là thấy tự nhiên đi rất là giống như là đã quen rồi. Dạ. Là không biết là lúc này có nhớ lời của mẹ dặn hay không nữa. Con Nên cũng hay có lo. nhớ nhưng mà nhớ hơi lâu, là lúc mà chơi xong một hồi mới sực nhớ lại là nhất quyết là cô có cản cỡ nào cũng đòi quay về với anh thì lúc đó mới nhớ. Rồi để con dắt con qua đó nha. Ê! Bon ơi, em ở đây nè. Bon! Giây phút trùng phùng, thế nhưng chẳng ai nói với ai tiếng nào cả. Bên cầm này giùm đi. Có vẻ như anh Bon đã có chút giận dỗi. Không nói nên lời luôn. Con nói như đây gói quà. Chú không có ai gói quà giùm con hết vậy. Giờ vui ra sớm dữ vậy. Nào đúng thấy em. Em đi đâu mà lâu quá? Qua công viên á. Qua công viên nào? Công viên bên kia hả? Tại vì em không thấy anh đúng không? Em tưởng anh lâu qua bên kia rồi hả? Họ đưa anh hỏi nói chuyện dễ thương không? Con nói nhanh lên con cờ bọn con về nữa. Những tưởng mọi chuyện đã xong, nhưng có vẻ anh Bon đã bắt đầu khát nước rồi. Cái gì vậy? Mệt chưa? Nãy giờ đi nhà sách mệt chưa? Con cái này. Con lấy cái chai này. Ăn bánh không? Con có bánh nữa kìa. Trước hai vị khách nhí này thì cô bán hàng cũng rất nhiệt tình. Ăn bánh bông lan không? Bánh bông lan ngon lắm nè. Mẹ con hay thích ăn bánh đa lắm á. Và bây giờ mẹ đoán xem là con có ăn cái bánh tráng phô mai đó không? Khi mà con vừa mới nói là mẹ con cũng thích ăn cái món đó lắm. Thì chắc là ăn rồi, tại vì ăn mà với lại đi nãy giờ thì chắc là cũng đói rồi. Em nghĩ chắc không ăn đâu. Em nghĩ vậy, tại vì lúc đầu chi tiết một người lạ mời bé uống nước nhưng mà bé lại bỏ chạy, thì em nghĩ là bé đã nhớ lời mẹ dặn rồi. Nè, bây giờ chúng ta xem là các em sẽ làm gì đây ạ? Mẹ con thích hả? Vậy mẹ mua không? Mua về cho mẹ không? Thơm không? Mặc cho lời thuyết phục Trời của ơi, anh cô, hửi cái Bon bánh vẫn mà anh cương không quyết có từ chối. ăn kìa. Chị thấy Nhưng chưa? em En thì Đang thèm lắm luôn á. Chỉ lấy tiền nước thôi, không lấy tiền bánh này đâu. Đó, Jen không còn cầm anh lòng Bon được rồi. dù từ chối không ăn nhưng ánh mắt lại tố giác tất cả. Ngon không con gái? Ngon không con gái? Ngon không nữa kìa. Coi Bon sao đây? Dứt Rõ khoát ràng không là nhìn. rất muốn ăn nhưng Bon vẫn nhất quyết từ chối. Trời ơi, hay quá Bon ơi.
Cô bán hàng cũng chẳng có ý định bỏ cuộc. Đừng. Có cái mặt ảnh kìa. Dạ là chúc rồi nha. Chúc tiểu chà bông. Chà bông thôi. Chút chà bông thôi. Chà bông đi. Chà bông. Ê da, dai quá. Dạ, dạ nhưng mà ngon đúng không? Muốn đi về, muốn đi về. Con gặp con. Con nhà con. Thôi con lấy tiền này đâu cho đem về đưa mẹ. Chỉ vừa nhắc đến mẹ mà có vẻ như Bon đã lại nhớ mẹ rồi. Mặt rất là thèm thuồng. Trời ơi, mặt thương quá. Mẹ lại cho mặt cho em đúng không? Ôi giời, nhớ mẹ, nhớ mẹ, nhớ mẹ. Giọt nước mắt suýt tí nữa là đã rơi ra rồi. Đúng rồi. Sao giờ em? Tại vì ai cũng thích chúng ta. Không hiểu được nỗi lòng của anh, Ian bắt đầu cằn nhằn. Đi thì không được, còn bắt người ta mua đồ cho mình nữa. Đâu có gì vô đâu đúng không? Người ta đang yên lành à. Để người ta yên lành cũng cho người ta ăn bánh. Đúng không rồi? Đường về với mẹ không còn xa nữa. Cố gắng lên nào Bon ơi. Ê, được rồi. Đúng lúc đó thì chỉ là một ông cụ bán đồ chơi. Thế nhưng Ông ơi con biết. Ông ơi con nói chú công an bây giờ. Con nói chú công an bây giờ. Con nói chú công an bây giờ. có vẻ Đó, như tất cả những cái cậu cảm Bon xúc được không thể thể hiện kìm ở lúc nén này được đây. nữa rồi. Thấy đi theo á chị. Rồi, hay chưa? Cứng rắn với người ta nhưng mà thực ra là rất là yếu lòng. Trời tôi Chỉ vô tình nhắc đến mẹ, Emen đã khiến ông anh của mình nức nở. Mẹ. Mẹ. Mẹ ơi. Mẹ ơi. Mẹ ơi. Mẹ. Chuyến hành trình với rất nhiều thử thách mà mẹ đặt ra cho hai bạn nhỏ tinh nghịch. Thế nhưng Bon và En đã thật sự lớn khôn rồi, đã biết tự qua đường này, biết nhận lỗi và sửa lỗi, biết từ chối người lạ nữa. Bon và En đã có thể khiến mẹ yên tâm rồi. Trời ơi, thương quá à. Anh chàng này anh quá sức là dễ thương luôn á. Và cái thái độ khi mà con nói là con mét chú công an bây giờ đó là Thảo thấy là nó đã lên tới đỉnh điểm rồi, là xù lông nhím ra với tất cả những người xung quanh. Rồi, chị thấy anh vừa quay lại chạy không? mà vừa la. Anh quay lại mới đáng Không. sợ kìa. Anh quay lại anh đối diện với cái người đàn ông đó luôn. Con mét chú công an đó. Có nghĩa là đừng có đi theo nữa. Mà còn thêm có một điểm đáng khen nữa ở Bon và Jen là các con nhớ rất là kỹ luật đi đường khi mà tham gia giao thông. Thì bây giờ á, bạn Jen với bạn Bon đều rất là giỏi, cho nên là cô Thảo với cô Bella quyết định dành tặng các bạn 2 món quà luôn. Rồi các bạn bước ra đây tặng quà. Trai. Rồi, giỏi quá. Cảm ơn các con. Thưa quý vị khán giả, qua hành trình này thì chúng ta cũng đã cảm nhận được cá tính của từng bé. Một lần nữa xin được chân thành cảm ơn quý vị khán giả đã luôn theo dõi và đồng hành cùng chúng tôi. Xin được chân thành cảm ơn nhãn hàng bột giặt Attack số 1 Nhật Bản đã luôn đồng hành cùng chương trình. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình tuần sau vào lúc 18 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7. Xin mời quý khán giả tham gia trả lời câu hỏi để có cơ hội nhận được một phần quà từ nhà tài trợ. 1 năm sử dụng miễn phí bột giặt Attack số 1 Nhật Bản. Cách thức tham gia: truy cập trang Facebook Con đã lớn khôn để được hướng dẫn chi tiết. Câu hỏi tuần này như sau. Câu 1. Các bé đi mua quà sinh nhật cho ai? A. Anh ruột của Bon. B. Anh ruột của Yen. C. Anh ruột của cả Bon và Yen. Câu 2. Có bao nhiêu người trả lời giống bạn? Khán giả thắng giải sẽ được công bố trong chương trình Con đã lớn khôn, phát sóng vào lúc 18 giờ thứ Bảy tuần sau. 18 giờ thứ Bảy tuần này, xem gì trên HTV7? Những cô nàng siêu đáng yêu, những anh chàng siêu hài hước, những chuyến đi thú vị, nhưng cũng lắm gian nan. Con đã lớn khôn, 18 giờ thứ Bảy hàng tuần chỉ có trên HTV7.